Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi biết được tài năng của quốc sư Duyên Khang, Tần Mục vô cùng tán thưởng. Trên chuyến thuyền xuôi về kinh thành, hắn tranh thủ móc ra quyển toán kinh, đọc lấy đọc để, say mê đến mức gió táp vào mặt cũng chẳng thèm ngẩng lên. Đang lúc Tần Mục chìm trong thế giới số học, một sĩ tử mũm mĩm, tính cách có vẻ hướng ngoại, tên là Vệ Dung bắt chuyện. Sau vài câu chém gió có kiểm soát, cả hai nhanh chóng phát hiện mình cùng chung hoài bão muốn đến kinh thành, tìm kiếm công danh và hy vọng được bước chân vào Thái Học viện, nơi tập trung tinh hoa học vấn của đế quốc. Không lâu sau, con thuyền đã cập bến, một thế giới mới mở ra trước mắt Tần Mục. Nơi này có rất nhiều phương tiện đi lại trên bộ như xe bay, tiên hạc, địa long, còn có mấy chiếc lâu thuyền đang chờ xuất phát. Thấy hắn ngơ ngác, Vệ Dung vẫy tay, rủ Tần Mục cùng lên lâu thuyền. Bởi theo kinh nghiệm từng trải của bản thân, tên mập ú nhận thấy đây là một phương tiện di chuyển vừa thoải mái lại không quá đắt đỏ. Trên đường đi, Vệ Dung cứ thao thao bất tuyệt, tên béo này cũng tiện tay mua cho Hồ Linh Nhi một vò rượu, khiến nó vừa nghiện vừa ngại. Còn Tần Mục, khung cảnh Duyên Khang đập vào mắt, làm cho hắn không khỏi cảm thán. Đây thực sự là nơi thần kỳ. Linh Sục Tú nói đạo pháp thần thông của Duyên Khang biến chuyển từng ngày, bây giờ nhìn lại quả đúng như thế. Hắn có thể thấy được Duyên Khang Quốc đang ứng dụng đạo pháp thần thông vào mỗi ngóc ngách trong sinh hoạt thường ngày, ăn, mặc, ở, đi lại bình thường của con người đều đang chậm chậm được thay đổi. Điều này rất tương tự với đạo mà thánh nhân nói tới trong Đại Dục Thiên Ma Kinh. Nghĩ đến đây, trong đầu Mục ta chợt nảy số, lẽ nào quốc sư Duyên Khang cũng là người Thiên Ma giáo ta? Con thuyền vẫn miệt mài di chuyển, Tần Mục lại nhận thấy các sĩ tử trên thuyền đa số tu luyện cùng một loại võ học, pháp thuật, kiếm pháp. Điều này khiến hắn lắc đầu ngao ngán và tự tin rằng mình một tay có thể đánh 10 người như vậy cũng chẳng ngán. 4 ngày trôi qua, kinh thành dần hiện ra trước mắt. Đa số sĩ tử trên thuyền là lần đầu tiên đến kinh thành nên khó nén được kích động trong lòng. Ai nấy đều hướng ánh mắt ra phía ngoài nhìn xung quanh. Bất ngờ, một tiếng rung chuyển dữ dội đột ngột xé toạc không trung, lâu thuyền nghiêng ngả, mấy sĩ tử không giữ được thăng bằng, liền bị rơi tự do xuống đất, tiếng thét thảm thiết vang vọng. Tần Mục cau mày, hai chân tựa như hai cây thương cắm trên thuyền, cố gắng giữ chặt Vệ Dung và Hồ Linh Nhi đang say khướt. Cùng lúc ấy, tiếng cười man dợ vang lên, một con chăn khổng lồ, miệng đầy móc câu đang ngoạm chặt đuôi lâu thuyền kéo mạnh. Các sĩ tử hoảng loạn, người rơi xuống, kẻ bị chăn nuốt chửng. Trên đầu con chăn là một thanh niên yêu diễm, diện áo sặc sỡ, gã ta là Long Kiều Nam, thiếu môn chủ khét tiếng của Ngự Long môn. Thấy tên gia hỏa kia cao hứng nhìn mọi người hoảng loạn, Tần Mục hỏi Vệ Dung có biết bay không. Chưa kịp cho đối phương cơ hội trả lời, hắn đã ném tên mập ra khỏi thuyền. Chỉ thấy tiếng kêu thảm thiết của Vệ Dung từ phía dưới truyền đến, ta không biết bay. May mà Tần Mục đã kịp thời nhảy theo. Hồ Linh Nhi lúc này cũng tỉnh táo điều khiển gió nâng Tần Mục lên. Hắn lao xuống, tóm lấy Vệ Dung, né tránh những mảnh vỡ lâu thuyền đang đổ ập xuống. Vệ Dung quay đầu nhìn lại, ánh mắt đờ đẫn, chỉ thấy mấy tầng lầu đã bị cắn nát. Con chăn to lớn kia khoanh tròn trên lâu thuyền, đang liều mạng siết chặt. Chiếc lâu thuyền kia sắp bị siết thành hai đoạn mất rồi. Lúc này đây, chủ thuyền giận dữ hét lên: Long Kiều Nam, người muốn tạo phản hả? Dứt lời, ông liền hóa thành một người lửa khổng lồ, rồi lao lên combat với đối phương. Thần thông cực kỳ bá đạo, chiếc lâu thuyền đã khó mà chống đỡ được cuộc chiến của hai vị cao thủ. Ngay khi con chăn phun ra một luồng khói độc vào trên mặt chủ thuyền, lập tức ngọn lửa trên người khổng lồ dập tắt, cứ thế người này liền xong đời. Chứng kiến một màn này, sắc mặt Vệ Dung trắng bệch. Phía sau bọn họ, một tiếng nổ đinh tai nhức óc truyền đến, nửa chiếc thuyền âm âm nện xuống, hủy diệt cả một mảnh núi rừng. Hai người một cáo rất nhanh, rơi xuống đất. Tần Mục vội thúc giục cả hai nhanh chóng rời đi, bởi cao thủ Ngự Long môn sẽ sớm đến kiểm tra. Vệ Dung vẫn chưa hết sợ hãi, lập tức chạy về phía trước rồi nói: bọn họ thấy chúng ta còn sống sẽ làm thế nào? Hồ Linh Nhi lườm hắn một cái, có vẻ hơi say rượu, đương nhiên là từng lén lút uống rượu. Nó lên tiếng: Vệ béo, ngươi nói xem. Nghe vậy, Vệ Dung dùng mình một cái, vừa chạy hắn vừa cảm thán. Lần này, Ngự Long môn quả thật là gan to bằng trời, lại dám ở gần kinh thành tập kích thuyền của sĩ tử vào kinh dự thi. Chờ thương thế của quốc sư tốt rồi, nhất định sẽ không bỏ qua. Tần Mục nghe tên mập nói vậy thì lắc đầu lên tiếng: ngươi thật sự cho rằng quốc sư bị thương sao? Dưới cái nhìn của ta, quốc sư căn bản là không có bị thương, mà là cố ý muốn dẫn hết toàn bộ thế lực phản đối hắn trong cảnh nội Duyên Khang Quốc ra, một lưới bắt hết. Ngự Long môn không phải cũng bị hắn dẫn ra sao? Vệ Dung ngẩn ngơ, thất thanh nói: ý của ngươi là... Không thể, ta nghe nói hiện tại phản loạn không dưới 20 nơi, cướp thành đoạt đất, khiến bách tính tử thương vô số, cũng không thiếu trộm cướp hoành hành. Quốc sư làm sao có khả năng dung túng chuyện như vậy? Tần Mục nói: đây đương nhiên là quyền mưu, nếu quốc sư không có bị thương, làm sao có khả năng dẫn ra những loạt thân tặc tử này? Ông ta ở Đại Khư nếm mùi thất bại, trên đường trở về bị ám sát, bị thương nặng, bất luận danh tiếng hay là thực lực đều giảm xuống một mảng lớn, ai sẽ bỏ qua một cơ hội thật tốt như thế? Vệ Dung bàng hoàng, khó chấp nhận sự thật tàn khốc này, bởi cái giá phải trả là vô số sinh mạng. Tần Mục bất ngờ quay sang nhìn Vệ Dung một chút, cái tên mập mạp này linh hoạt lạ kỳ, vậy mà có thể đuổi kịp bước chân của hắn. Hỏi ra mới biết, Vệ Dung đã phá ngũ rượu bích, mở ra ngũ rượu thần tàng, vậy là Tần Mục liền phân chia nhiệm vụ. Vệ Dung huynh, người đối phó 2 con, ta đối phó 2 con. Vệ Dung còn đang ngơ ngác thì 4 con rắn lớn từ trong rừng lao ra, theo sau là tiếng sáo du dương của đệ tử Ngự Long môn. Đến đây thì cũng hết tập 371 Thần Ký. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút Pro để không bỏ lỡ những diễn biến hấp dẫn tiếp theo các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.